Pirelli là thương hiệu vỏ xe nổi tiếng đến từ Italy và hiện đang được sản xuất trực tiếp tại nhà máy ở Indonesia. Vỏ xe Pirelli có cấu tạo từ hợp chất cao su cao cấp nên có độ bền cực cao, lâu mòn. Vỏ xe có bề mặt tiếp xúc lớn giúp cho xe bám đường cực tốt, an toàn mỗi khi vào cua, thoát nước cực tốt nên khi đi mưa hạn chế tình trạng đảo bánh té ngã do trơn trượt. Chất lượng vỏ xe Pirelli đã được rất nhiều anh em trải nghiệm và đánh giá rất cao. Đặc biệt các sản phẩm vỏ của Pirelli đều có thiết kế rãnh ra thoát nước kiểu tia chớp, nhìn rất đẹp và đậm chất thể thao. Vỏ xe Pirelli size 110 trên 80 14 Angel Scooter gắn được trên bánh trước của một số xe như NBX, CBX Demon 150 và bánh sau của các đời BCX, Lick 125, 150, Vario 125, 150, Liberty. Xếp hai bánh chúng tôi luôn tự hào là nơi chuyên phân phối các loại phụ tùng, đồ chơi xe máy và dịch vụ chăm sóc xe chất lượng cao trên toàn quốc, với các chi nhánh như quận Tân Phú, quận 7, quận 11, Gò Vấp, Bình Thạnh và nhiều chi nhánh khác. Chúng tôi hy vọng sẽ mang đến cho các bạn nhiều dịch vụ tốt nhất và sản phẩm chất lượng nhất. Các bạn có thể liên hệ với chúng tôi qua số hotline 0938 820202 để được tư vấn, giải đáp các thắc mắc và hỗ trợ mua hàng một cách nhanh chóng nhất.